di chuyển một chút xíu đi, sâu xuống dưới xíu nữa cho anh. Di chuyển nhẹ nhẹ thôi em. Qua bên. Rồi bây giờ là sạch trơn rồi đó. Ok ok. Rồi em di chuyển cái cô lăn một tí xíu cho nó đóng cái xúc bắp lại. Đó ok đúng rồi đó. Đấy, sạch hết cả con bên trong rồi, lỗ máy chút xíu là hết rồi. Rồi em bắt hết tham gia vào cho nó lỗ máy đi.